thời gian học tập và nghiên cứu tại trường Cao đẳng Nghề Bình Thuận đã giúp cho tôi và các bạn cùng chuyên môn có thêm một số kiến thức cơ bản để sau này ra áp dụng vào cái ngành mình học trong các khu nhà hàng, khách sạn, khu resort nghỉ dưỡng. Và đồng thời bên cạnh đó thầy cô cũng trang bị cho chúng tôi một số kiến thức chuyên môn cơ bản, ví dụ như là cách set up một bàn ăn kiểu Âu Á, cách trang trí một bàn tiệc lớn để phục vụ cho các buổi tiệc như là tiệc sinh nhật, liên hoan, buffet hay là khai trương, khánh thành, vân vân. Và cái cách trang trí đó sẽ cho cái bàn tiệc của mình ở trông bắt mắt hơn, đẹp hơn và hài lòng thực khách hơn, và giúp cho chúng tôi biết cách khui rượu chăm banh nè, cách rót rượu vang trắng, vang đỏ, và một số công thức để pha chế ra các món cocktail mới lạ phục vụ cho nhu cầu ăn uống của thực khách. Và thầy cô cũng trang bị cho chúng tôi một số kiến thức chuyên môn cơ bản và làm hành trang cho tiếp bước trên con đường lập thân lập nghiệp của chúng tôi sau này, để giúp cho chúng tôi có một kiến thức củng cố kiến thức cơ bản để sau này ra trường kiếm được một công ăn việc làm ổn định, tự nuôi sống bản thân, nuôi sống gia đình và là một công dân có ích cho xã hội, và giúp chúng tôi tự tin hơn trên cái con đường và lĩnh vực chuyên môn mình đã chọn.